Xin chào các bạn, hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn đánh piano cơ bản bài thánh ca số 95. Thánh ca số 95 giờ được chiêm ngưỡng thập giá. Bài này là nhịp 22 thì các bạn sẽ đánh theo điệu ballad. Bài này có những hợp âm cơ bản như sau. Thứ nhất đó là hợp âm pha trưởng, có hợp âm song thứ, có hợp âm si gián, có hợp âm đô trưởng. Đó là 4 hợp âm chính mà các bạn sẽ đánh trong bài này: pha trưởng, song thứ, si gián và đô trưởng hoặc là đô bảy. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn chi tiết cho các bạn đánh bài thánh ca 95. Thánh ca 95 giờ được chiêm ngưỡng thập giá. Hợp âm pha trưởng, pha la đô. Hợp âm song thứ, song si rê. Hợp âm si gián, si rê pha. Chúng ta có thể bỏ nốt pha trên này xuống nốt pha dưới. Si gián, pha si rê. Và hợp âm đô bảy, đô mi son và si. Và là như thế này: si rê si, mi rê, mi son si đô, đô mi son si cũng được. Các bạn để ý bên tay trái, chúng ta đánh quãng 8 hợp âm pha, pha đô, pha đô, pha đô, phá đô, pha đô, phá đô, pha. Như vậy là tung tung. Son si, si pha si, đô son đô. Bây giờ tôi sẽ đần lời, sau đó vào đệm luôn. Như vậy các bạn có thể tự tập lại. Về cái điệu này nó rất đơn giản. Bên tay trái các bạn đây là bên tay phải thì chặn theo cái phách của nó. Như vậy là bài này là mình sẽ đi rất đơn giản.
mình đã hướng dẫn cho các bạn cách đàn cơ bản bài thánh ca 95 giờ được chiêm ngưỡng thập giá. Hẹn gặp các bạn trong bài kế tiếp, lần sau mình sẽ hướng dẫn bài khác.